Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Quy tắc cộng đồng, 4 người nói hơn 50 từ hôm nay. 12 giờ sáng, tiếng còi cộng đồng đột nhiên vang lên, lặp đi lặp lại quy tắc này ở trên. Có ít người sẽ bày tỏ sự không hài lòng, mở cửa sổ ra, lớn tiếng lên án trò đùa điên rồ. Nhưng ngay khi vừa nói đủ 50 chữ, hắn đột nhiên dừng lại, rơi xuống từ tầng 6. Khi chuyện này xảy ra, tôi đang đứng trước cửa sổ tầng 5 để cổ vũ cho gia đình hàng xóm, không ngừng khen ngợi đại ca mắng thật là giải tức. Nửa đêm đột nhiên phát tán loại thông tin này, làm phiền người mơ mộng không nói còn xui xẻo, cũng không biết nghiệp vụ quản lý như thế nào. Nhưng điều tôi không bao giờ nghĩ đến là, khi vừa đủ 50 chữ, đại ca hàng xóm đột nhiên lộ ánh mắt sợ hãi, mở miệng ra, như thể bị một bàn tay vô hình nắm chặt cổ họng, sau đó nhảy cao trước mắt mọi người, nhảy qua cửa sổ. Sợ đến nỗi tôi nhanh chóng rút đầu lại, cứ như vậy trơ mắt nhìn hắn đầu úp xuống, trượt nhanh qua cửa sổ của tôi. Một tiếng gầm, rơi xuống đất. Cảnh tượng kỳ lạ này trực tiếp hạ xuống toàn bộ tiểu khu. Xung quanh nhất thời rơi vào một cái chết ngạt thở. Chúa ơi, tôi chỉ muốn hét lên thôi, nhưng lại bị một bàn tay to che miệng lại. Quay đầu nhìn, là bạn cùng phòng hợp tác của tôi, Tử Du. Hắn một bên ra hiệu, vừa lấy điện thoại ra gõ chữ điên cuồng. Vài giây sau, quay văn bản trên màn hình về phía tôi. Nếu nhớ không nhầm, thêm vào đó, những lời khen ngợi và cổ vũ trước đó, cậu đã nói 47 từ rồi. Và quy định của việc phát sóng là, những người nói quá 50 từ sẽ chết. Liên tưởng đến cái chết thảm khốc của anh trai hàng xóm, không khỏi toàn thân run rẩy, da đầu tê, tôi vặn lông mày lên. Nhanh chóng che miệng tôi, gõ lại một dòng, bây giờ là 49 từ. Nó bắt đầu quá khẩn cấp và kỳ lạ. Chúng tôi vội vàng mở cửa, đánh thức một phòng hợp tác khác. Bác sĩ, anh ấy bị suy nhược thần kinh nghiêm trọng, phải mang theo bịt mắt và nút tai để ngủ. Vì vậy, ngay cả khi chương trình phát sóng và tiếng mắng chửi vừa rồi lớn như vậy, cũng không thể đánh thức anh ta. Sau khi thức dậy, anh không nhịn được tiếng cười thì thầm, hỏi chuyện gì đã xảy ra với chúng tôi. May mà tôi vội vàng bịt miệng anh ta lại, để ngăn chặn hành xáo của anh ta, lãng phí 3 chữ nói. Sau khi bình tĩnh lại, ba chúng tôi ngồi trong phòng khách, giao tiếp bằng điện thoại di động, muốn biết trong nhóm có ai nói chuyện không. Nhưng phát hiện mạng lưới đã bị cắt hoàn toàn, không thể nhận được một chút thông tin nào cả. Nhưng may mắn thay, ngay cả khi tất cả các tín hiệu bị chặn, điện thoại báo động cũng vẫn có thể gọi. Vì vậy chúng tôi đã thương lượng rất lâu, cuối cùng cũng có được bản sao báo động nguy hiểm nhất, lại nói chuyện, dùng nhiều nhất để quay số. Nhưng điều chúng tôi không ngờ là, sau khi nhấn phím quay số, chào đón chúng tôi chỉ có dòng điện vô tận. Không biết là bị ảnh hưởng bởi cái gì, ngay cả điện thoại báo cảnh sát cũng bị ngắt kết nối. Trong tuyệt vọng, chúng tôi đành phải ra ngoài cùng nhau. Dù sao đi nữa, rời khỏi khu phố kỳ lạ này trước đã. Nhưng càng tuyệt vọng hơn là, đi đến cửa cộng đồng, chúng tôi tìm thấy, cho dù đó là cửa sắt khóa vàng hoặc nói với bức tường, đã bị bao phủ bởi những đám mây đen dày đặc. Bởi vì tôi hiểu, không thể nhìn thấy con đường bên ngoài. Trên cửa chính treo một cái xác đẫm máu, mặc đồng phục bảo vệ, da đã được biến thành than keo. Ngay cạnh cái xác của hắn, tĩnh lặng lẽ đứng một bộ bài gỗ chưa từng xuất hiện trước đây, cấm rời khỏi khu vực. Đối với quy tắc này, cả ba chúng tôi đều không nghi ngờ gì. Số phận của nhân viên bảo vệ đã chứng minh tất cả. Rõ ràng là bây giờ khu phố này đã trở thành nơi chết chóc để giết hại cư dân. Sau một buổi sáng im lặng, đến 12 giờ trưa rồi, tiếng còi cộng đồng cuối cùng lại vang lên. Các quy tắc hoàn chỉnh hơn, làm rõ tình hình hiện tại của chúng tôi. Vui lòng chú ý đến phần giới thiệu quy tắc cộng đồng như sau. Một quy tắc mới xuất hiện mỗi ngày trong cộng đồng, phát hành qua loa. Xin vui lòng tuân thủ nghiêm ngặt, nếu không chết ngay tại chỗ. 2. Mỗi khi quy tắc mới được đưa ra, quy tắc trước đó tự động hết hạn. 3. Sẽ không có sự lặp lại giữa các quy tắc. 4. Lưới điện cao thế đã được bố trí nghiêm cấm rời khỏi khu vực cộng đồng. 5. Thời hạn quy tắc cộng đồng là 10 ngày. Tất cả các quy tắc kết thúc sau 10 ngày. Những người còn sống có thể rời đi an toàn. Tôi không thể không thở dài. Gõ văn bản trên điện thoại, có nghĩa là chúng ta phải ở một nơi kinh khủng như vậy trong 10 ngày. Tử Du gật đầu, đúng vậy. Và phải trải qua 10 quy tắc khác nhau. Nếu 6 phạm sẽ chết, điều này thực sự quá nguy hiểm. Và nếu không thể rời khỏi khu phố, thực phẩm cũng không phải là vấn đề lớn sao? Nghĩ đến đây, tôi nhanh chóng đứng dậy nhìn tủ lạnh. Cũng may là tôi và Tử Du đều có thói quen nấu ăn, có rất nhiều thức ăn trong tủ lạnh. Bên trong cũng có rất nhiều, ít nhất sẽ không để 3 người chúng ta đói. Và tôi đáp lại, thậm chí còn lắc đầu. Trong khu có nhiều hộ như vậy,
Người trẻ tuổi đặt hàng giao hàng mỗi ngày cũng không còn ít nữa. Theo thời gian, chắc chắn sẽ có người không đủ thức ăn. Có lẽ đến mấy ngày tới, nhiều người chết đói mỗi ngày hơn là chết theo luật. Hơn nữa cho dù đói không chết, làm thế nào để đối phó với quá nhiều quy tắc trong trạng thái đói? Vậy miệng của chúng ta nhất định phải chặt chẽ. Không thể tiết lộ với người khác rằng chúng ta có đủ thức ăn. Tủ và cửa ra vào và cửa sổ cũng nhất định phải khóa chặt. Ngăn ngừa suy sụp tinh thần ở những người không có thức ăn. Thực hiện một hành động khủng khiếp. Cả ngày sau đó, tất cả chúng tôi đều sống trong sự kìm nén ngột ngạt, thỏa thuận mặt, không ai dám nói chuyện. Đặc biệt là khi tôi chỉ còn một chữ cuối cùng. Chỉ cần dám nói, sẽ chết ngay tại chỗ. May mà phía sau không có gì bất ngờ. Sau một chút âm thanh hiện tại, ngày hôm sau quy tắc cuối cùng cũng vang lên. Mất quy tắc. Hôm nay thời gian ngủ hơn 3 tiếng. Sau khi nghe quy tắc đầy đủ, tôi không khỏi nhíu mày, cắn răng. Quy tắc này chống lại tôi. Tôi không nhịn được mở miệng và mắng lên. Quy tắc vớ vẩn nào. Dù sao, sau khi các quy tắc mới được đưa ra, quy tắc cuối cùng sẽ tự động bị bãi bỏ. Bây giờ cho dù tôi nói bao nhiêu cũng sẽ không có chuyện gì xảy ra. Nhưng còn chưa mắng mấy câu, đưa tính chất thủy tinh ra một từ mới. Tử Du kéo tôi lại, bảo tôi lắng nghe cẩn thận. Xin lưu ý rằng số lượng ban đầu của cộng đồng là 600 người, 531 người sống sót sau ngày đầu tiên. Lời này, ba chúng tôi đều lạnh lùng. Chỉ trong một ngày, trong khu này có 69 người chết. Cũng không biết khu phố 600 người này có bao nhiêu người sẽ sống sót ra khỏi đây. Một trái tim bắn vui lên. Vào phòng, lấy ra một cái máy tính. Ngón tay bay, nhanh chóng tạo một hình thức. Bây giờ tinh thần của chúng tôi rất mệt mỏi. Nghỉ ngơi chắc chắn là một điều quan trọng. Anh ấy gõ bàn phím và nói, để đảm bảo an toàn, tôi đề nghị mọi người phân bổ lượng giấc ngủ một cách hợp lý. Suy nghĩ của bác sĩ khá nhanh. Ít hơn 5 phút, anh ấy đã tạo ra một bảng đánh máy giấc ngủ tinh xảo. Bác sĩ chia đều số lượng giấc ngủ của mỗi chúng tôi, 5 phần mỗi phút nửa giờ. Phân phối vào sáng sớm, buổi sáng buổi chiều, buổi tối và đêm khuya, đảm bảo nhu cầu nghỉ ngơi cơ bản nhất là được. Nửa tiếng nữa, đó là thời gian đệm bảo hiểm dành riêng. Và thời gian nghỉ của ba chúng tôi đều đan xen nhau. Để giám sát lẫn nhau, dịch vụ đánh thức. Xem lời khuyên chu đáo của anh ấy, tôi và Tử Du đương nhiên không có ý kiến gì, cả hai tay đồng ý. Đồng thời đào ra một đống mặt nạ mắt và nút tai, đảm bảo khi ngủ có thể có giấc ngủ ổn định nhất. Nhìn chằm chằm vào bóng đêm dày đặc bên ngoài cửa sổ, tôi không khỏi có chút cảm khái, không biết hôm nay sẽ có bao nhiêu người chết. Một cái xoa mắt, mắt sáng đây, chắc là nhiều hơn hôm qua. Quy tắc này có vẻ đơn giản, nhưng nó thực sự rất nguy hiểm. Nhu cầu ngủ là bản năng sinh lý của cơ thể. Sau thử thách của ngày hôm qua, cư dân thường trải qua sự thiếu hụt. Thời gian trôi qua, cuối cùng sẽ không chịu nổi. Cũng may gia đình chúng tôi nhiều người, có thể giám sát lẫn nhau, đề phòng. Những người trẻ trong khu phố thích sống một mình, chỉ có thể dựa vào ý chí. Nhìn những ngọn đèn mờ ảo bên ngoài, tôi thở dài. Họ sợ âm thanh khó khăn. Tiếp theo một loại thiên lý, chúng tôi đều tuân thủ nghiêm ngặt mẫu đơn của bác sĩ. Mặc dù đau đớn, nhưng dù sao cũng có thể giữ được tâm lý. Và trong ngày này, trong khu phố lần lượt xuất hiện, liên tiếp nổ ra hàng trăm tiếng la hét, xé tim nứt phổi xuyên qua. Muốn sống, chắc hẳn đều là người chết vì 6 phạm quy tắc. Thật khó để tưởng tượng đó là ý tưởng gì. May mắn thay, chúng tôi đã đợi đến nửa đêm lần thứ 3. Tiếng kèn quen thuộc vang lên. Quy tắc mới xuất phát từ sâu. Quy tắc cộng đồng, những người nhìn thấy mặt trời chết ngày hôm nay. Xin vui lòng chú ý, sau quy tắc 2 ngày, cộng đồng còn sống 397 người. Tâm điểm của ngày thứ 3 là ánh mặt trời. Cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm khi nghe điều này. Quy tắc lần này không còn ngủ và nghỉ ngơi nữa. Nhưng dù sao đây cũng là quy tắc, chúng tôi vẫn không dám bỏ bê. Vì vậy, chúng tôi cùng nhau phân tích cẩn thận. Bây giờ là 0 giờ. Gần đây thời gian mặt trời mọc ở đây của chúng tôi là khoảng 6:50. Nhấp nháy nhìn bóng đêm dày đặc bên ngoài cửa sổ. Chạm vào cằm, chúng ta sẽ niêm phong tất cả cửa ra vào và cửa sổ trước 6 giờ. Chắc là sẽ không xảy ra chuyện gì đâu. Dù sao thì cũng có đủ thức ăn. Chỉ cần cách ly hoàn toàn ánh sáng mặt trời ra ngoài. Vậy thì đây là sự an toàn tuyệt đối, đừng quên. Tử Du gật đầu. Cả ngày sau đó, chúng ta ngủ bao lâu cũng được. Nghe được có thể ngủ thoải mái, tôi lập tức đến tinh thần, bắt đầu tìm kiếm màu đen. 1 năm trước,
Tôi làm trợ lý sân khấu ở nhà hát, lấy một đống đạo cụ từ studio. Trong đó có máy móc công nghiệp nghiêm túc. Hiệu ứng phản chiếu đây. Chúng tôi chia ra, đặt mỗi cửa ra vào và cửa sổ đều dán một vòng tròn khác nghiêm ngặt. Chúng tôi đã hạ thêm vài cửa sổ nữa, chôn trên bệ cửa sổ, che mọi cửa sổ. Để không làm hỏng quy tắc, trên đường chân trời đột nhiên có gió mạnh, mở kính ra. Sau khi làm tất cả những điều này, phòng khách như biến thành một hố đen, làm người ta buồn ngủ. Tôi yên tâm chui vào ghế sofa, ngủ. Không biết ngủ bao lâu, cuối cùng cũng tỉnh dậy từ mệt mỏi. Và bản án là tiếng gõ cửa. Hình như có người vừa gõ vừa đá bên cạnh tôi. Tiếng gõ tay đến từ đâu? Tôi xoa cái bóng nóng lên sau đầu, ngủ trên ghế sofa. Nhìn thời gian, đã là 1 giờ rưỡi chiều rồi, khi mặt trời lặn sâu nhất. Nếu không phải là đóng cửa sổ, bây giờ căn phòng sẽ tràn ngập ánh sáng mặt trời chết người. Sau một tín hiệu, tôi đi giày vào, bắt đầu tìm kiếm nguồn gốc của âm thanh gõ kỳ lạ. Cuối cùng tôi phát hiện, họ đến từ hành lang bên ngoài cổng. Chính xác hơn, là từ những cư dân khác trong tòa nhà. Bên ngoài có mấy tiếng bước chân lộn xộn, chạy quanh hành lang như một bóng ma. Liên tục gõ cửa đạp cửa, thậm chí còn dùng móng tay cạo ra tiếng chói tai. Nghe thấy trên cửa còn có thể nghe thấy con trai thút thít, ngồi vững theo âm thanh của mặt trăng, nghe nói. Nhưng để tránh nhìn thấy mặt trời có thể rơi vào hành lang, mắt mèo đã bị che chặt. Tôi không thể nhìn thấy bên ngoài. Bất chợt dám trèo lên lưng. Tôi nhanh chóng đánh thức bạn cùng phòng vẫn đang ngủ say. Bác sĩ cứ lắc đầu ngâm nga mới nói ra lời. Quy tắc cộng đồng này thực sự quá ác độc. Quy tắc của ngày đầu tiên: hạn chế giao tiếp của cư dân, mang đến sự lo lắng và hoảng loạn vô hạn và khó giải quyết. Quy tắc ngày hôm sau lại hạn chế giấc ngủ của cư dân, làm cho những người vốn đã căng thẳng tinh thần khó thư giãn hơn. Mệt mỏi từ từ chuyển thành đau đớn. Quy tắc của ngày thứ ba: ngay cả ánh mặt trời cũng bị tước đi, chỉ có thể ở trong bóng tối. Từng bước một, bầu không khí của khu phố dần trở nên chán nản, tê hoặc thậm chí điên. Cùng với tác động chết người của tình trạng thiếu lương thực, nhiều người sẽ sụp đổ, thậm chí còn làm những hành động khủng khiếp để tồn tại. Trong giọng nói của bác sĩ, sâu sắc tức giận, nhiều hơn nhưng vẫn bất đắc dĩ. Các quy tắc tàn nhẫn và độc đáo, mỗi người chỉ có thể sống sót một cách khó khăn.